Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Satan Gaming của mình nhá. Thì mấy hôm nay thì ngoài Bắc hơi lạnh nên là mình hơi lười làm video anh em ạ. Đấy. Thì ok, hôm nay thì nên cho anh em một giáo án rìu chơi đồ chơi mới của event hiện tại để xem là nó như thế nào nhá anh em nhá. Đấy. Mình thấy là nó khá là mạnh để đi với rìu cho anh em gọi là rìu có một cái cửa để gọi là chơi được trong cái meta này nhá anh em nhá. Ok nhá mê. Đấy. Thì anh em chơi rìu ấy thì anh em bui như thế nào. Đấy, thì vẫn bui bình thường thôi anh em ơi, cứ làm một set gọi là đam như bình thường nha anh em nhé. Đấy, phản kích, bạo kích này, các kỹ năng thì tùy theo trường hợp mà anh em cần thôi. Kỹ năng thì cũng không cần phải cố định nhá, đây là kỹ năng gọi là mắc đam của rìu thôi nhá. Đấy, đấy phần hiện tại thì nó ra cả con pet 15% sát thương bạo kích toàn trận này nữa, nên là cho anh em rìu khá là ok. Nhưng mà cái anh em rìu và anh em nọ là chơi bạo kích là cũng được boost nha anh em nhé. Đấy, nhưng mà càng boost cho server cũ nhiều hơn nhưng mà bởi vì server cũ thì tài nguyên của họ đã bắt đầu nhảy được sang bạo kích nữa rồi, nhất là cuộn anh em ơi, nên là bạo kích của server cũ nên nhảy lên kinh lắm anh em ạ. Các gọi là server mới hơn thì chưa đủ để nâng vào bạo kích này kia ấy, nên là con này thì nó cũng chỉ gọi là boost được thêm, nó vẫn boost được thêm nhá, nhưng mà nó không được nhiều ấy anh em nhé. Đấy, ok. Thì pet cho rìu thì anh em cứ cầm mấy con pet đam. Hôm nay thì mình chỉ giới thiệu cho anh em gọi là một set đánh nhau với cung kiếm gì đấy thôi nha anh em nhé. Đấy, bình thường nói chung là rìu mà gặp giảm phản với cả kháng bạo nhiều thì là cũng khá là khó đấy anh em ơi, khá là khó giết nha anh em nhé. Đấy, ok. Thì đây, con pet thì nick này thì cũng đâu rồi không còn nai pet rìu, thì mình chỉ có một con pet gọi là 3 dòng sát thương phản này, đấy, và một dòng bút phẫn nộ này, nói chung là chơi được nha anh em nhé. Đấy, nick này thì anh em biết rồi đấy, phụ ma thì là có một cái set phản kích toàn trận 139% nhé anh em nhé. Đấy, bộ 4 sát thương bạo kích, nói chung là ngon luôn đấy chứ. Đấy, ok. Về phần các build khác thì đây anh em ơi, nói chung là chỉ số thì anh em nhớ gọi là căn chỉnh cho nó phù hợp với ác là được nhá. Đấy, tỷ lệ bạo 99% này, tỷ lệ phản kích thì có 117% luôn này. Đấy, ok chưa. Hệ số phản kích thì league này là lên được 63k. Đấy, tại sao league này lại lên được 63k thôi thì anh em phải để ý là league này cũng là hơi bị thọt võ hồn một tí này. Đấy, và cấp của thủ cưỡi ở đây là chưa cao này. Đấy, nên là những anh em xem vào cũ thì nó lên dễ lắm, bởi vì võ hồn đây võ hồn mới nên được nêu vào 66 này, nên là phản kích hơi thấp nha anh em nhé. Đấy, league này mà với bộ phụ ma như kia, đấy, cầm thêm con pet 3 dòng phản kích này nữa mà neo vào cái này 100 thì anh em phải biết là nó phải lên đến tầm 7 mấy 80k phản luôn anh em ạ nhé. Đấy là còn chưa cộng vào thức tỉnh nghề nghiệp nha anh em nhé. Đấy, nói chung là một ác server mới thì tầm 60k phản này là khá là nhiều anh em ạ. Đấy, ok. Thì tiếp đến là thiên phú nhỉ, nhiều anh em thì quan tâm thiên phú nhất thì ok. Thiên phú thì anh em chơi rìu thì bắt buộc phải nâng đam thôi, không không nâng được bảo giảm sát thương được anh em ạ. Đấy, nâng vào giảm sát thương thì lại không có đam. Đấy, nâng đam ở đâu thì đây, đầu tiên là một cái nhánh trái của cung nhá. Đấy, nếu mà theo đúng thứ tự ấy thì ok, nhánh trái của chiến binh trước anh em ạ, bởi vì anh em phải lấy chỉ số phản kích này và chỉ số bạo kích ở hai bên này. Đấy, ok chưa. Thì nhánh trái của cuồng chiến trước. Đấy, còn khi anh em mà đánh nhau với các hệ mà lỏ, hệ thú ấy mà đánh nhau trong thời gian ngắn thì anh em lấy cái nhánh bên phải này trước nhá. Đấy, nhưng mà nhánh bên phải này thì ít nhất phải có thời không hoặc là trăng giết gì đấy thì nó mới kích hoạt được, gọi là đủ thời gian cho anh em gây đam nhá, còn không thì nó cũng hơi nhót đấy. Đấy, ok chưa. Còn mình đánh với cung kiếm thì mình lấy nhánh trái này nhá, nó bút gọi là căng hơn nhiều này. Đấy, ok. Còn nhánh thứ hai đó chính là nhánh bạo kích anh em nhé. Đấy, dìu là chơi bạo kích thì nên lấy cái nhánh này. Đấy là nhánh thứ hai, tăng sát thương bạo kích và lấy thêm điểm bạo kích ở đây nhá. Đấy, còn bên trên thì giảm sát thương đánh nhau với hệ gì thì anh em giảm sát thương hệ đấy thôi. Nói chung là cái bảng của dìu thì nó cũng không khó lắm anh em ạ, nó cũng giống nhau thôi. Đấy, còn bảng phép thuật này thì lấy luôn hai nhánh nhá. Đấy, một nhánh là tăng tấn công này,
Bộ nhánh tăng hồi chiêu này. Đấy, thi thoảng mà vệ thấp máu thì anh em có thể gọi là dẫy được này. Đấy. Ok. Đấy, và bên trên này thì đánh nhau với cung nên mình cũng không lâng gì nhá. Đấy. Đấy, còn bên ngự thú thì đánh nhau với hệ gì thì anh em nâng giảm các thương hệ đấy. Còn đánh nhau với cung kiếm thì nâng giảm hồi máu. Đấy, đơn giản như thế này thôi nhá. Đấy, không cần nhiều bởi vì link này như cũng chỉ tầm 50k lông thôi nhá anh em nhá. 50k lông thôi nên là cũng chỉ nâng được sương như thế này thôi nhá. Đấy. Ok chưa? Để xem còn gì nữa nhỉ? Đấy, đồ chơi thì đấy, bộ 3 của cái event này luôn nhá. Nhưng mà có thể bỏ cái cánh này đi cũng được. Cánh thì anh em có cánh khác thì anh em dùng nhá. Ví dụ như cánh bão hoặc kể cả dị tinh này cũng dùng được này. Đấy. Nói chung là một cái cánh gì đấy anh em tăng đam hoặc tăng thủ gì đấy là đều được nhá. Không nhất thiết là phải cánh này đâu. Giờ mình lấy này ra lấy rồi thì mình dùng luôn thôi nha bạn. Đấy. Ok chưa? Pet đây rồi này. Tướng tinh. Đấy, tướng tinh thì bọn diều này thì nó dùng được một cái bộ khiên khá là ngon. Đấy, bộ khiên như này thì nó sẽ tăng thêm tấn công cho anh em rất nhiều nhá. Đấy, tăng 75% tấn công này. Con này nữa tăng 8% tấn công này. Đấy, và con này thêm hồi phục nha anh em nhá. Đấy, bởi vì diều thì cũng ít nguồn hồi máu lại cho. Thêm được con này thì trụ được thêm tí anh em ạ. Ok, con đường thì tùy anh em nhé. Link này thì con đường thì có mỗi một set thôi. Đấy. Còn đâu thì anh em muốn chơi diều lâu dài thì cứ phản kích bạo kích. Đấy. Phá giáp tùm lum thì kia, phá giáp thì mình thấy là nó cũng hiện tại thì cũng không còn ngon lắm. Đấy. Ok. Thủ linh thì anh em nào không có pet đỏ thì dùng tên trộm nhá anh em nhá. Đấy. Ok chưa? Tên trộm hoặc là người máy đều được nhá. Tên trộm hoặc người máy nhá anh em nhá. Con người máy robot đấy. Đây này, cái con đây nhá anh em nhá. Đấy, tại sư máy móc ấy. Ok. Đấy, nói chung là một set gọi là dìu cơ bản thôi, đâu không làm về dìu thì là một set cơ bản như này thôi nhá anh em nhá. Đấy. Thì cái bộ mới này nó mạnh cho dìu ở cái điểm nào? Phân tích cho anh em luôn nhá. Đấy, anh em thấy bình thường những cái mà dìu cầm được ấy thì là nó đều là những cái mà nó gây sát thương túm la túm lum ấy, đúng chưa? Đâu nhỉ? Ví dụ như pixel này nhá. Đấy. Sau khi tích lực gì ấy quay tùm lum ấy, cái này thì anh em biết rồi đúng không? Thì nó sẽ gây 5.000% sát thương túm la túm lum này đúng không? Đấy. 5.000% sát thương này, xong rồi các cái loại sát thương vớ vẩn này lên nữa. Nói chung là những cái thần khí nào mà có cái này thì dìu đều gọi là sốc cực căng luôn anh em ạ. Đấy, anh em có thể để ý thấy là pixel nó là như này. Pixel thì có phát chém gọi là đầu tiên, gọi là coi như là đau nhất đi, nhưng mà vẫn không bằng cái thần khí hiện tại được nha bạn. Thần khí hiện tại thì càng lâu nó càng đau nhá. Đấy, một số thần khí khác nhá gây đam kiểu như thế này. Đấy, khoảnh khắc huy hoàng này anh em này. Đấy, cũng là gây đam túm la túm lum. Đấy, xong rồi bắn xuyên kim xét này kia. Đấy, đúng chưa? Làm mấy cái mà cứ có cái kỹ năng mà nó gây túm lum này này. Đấy, các loại sát thương kỹ năng xong rồi bỏ qua bạo kích thì xong rồi có tỷ lệ bạo kích nữa nhá. Đấy, nó phải ghi là có thể bạo kích này. Đấy, mà hợp với dìu nha anh em nhá. Đấy, kể cả như cái tiếng nổ đếm ngược này này. Đấy, đây ở bên dưới này nhá, sau khi khiên biến mất này. Đấy, đòn đánh tưởng tiếp theo cũng gây một đống sát thương này. Đấy, xong 4.000% sát thương kỹ năng lên mục tiêu trong phạm vi này. Đấy, ok chưa? Đấy, mấy cái kỹ năng này đều là những cái kỹ năng mà dìu dùng được nhá anh em nhá, là đều mới nó giúp dìu gọi là bộc phát sức mạnh. Đấy, thì cái của cái này thì nó cũng thế này nha mày. Đấy, sau khi tích lực này xong rồi gây ra 2.000% sát thương kỹ năng nhá. 2.000 thì thua pixel đúng không? Thua. Nhưng mà bên dưới thì nó lại có thêm cái dòng nữa. Đây, đồng thời tăng 50% sát thương kỹ năng của quyết chí tiến lên lần tiếp theo nha anh em nhé. Đấy, cộng dồn 4 lần cơ. Đấy, 50%. Không biết nó cứ có cộng dồn kiểu mỗi một lần tăng thêm gọi là 50% ở chỗ này thì là coi như là 1.000% nhá. Đấy. Đấy, ví dụ lần đầu tiên thì nó cộng 1.000%, lần thứ hai nó có cộng thành 1.500 không? Đấy. Lần thứ hai là tổng sát thương nó lên là 3.000 rồi ấy. Đấy. Không biết là nó cộng kiểu gì, nhưng mà nói chung là trong trận thì cái đấy thì chúa mới biết được nhá. Nhưng mà thấy càng về sau nó kiểu nó xịt một quả đau kinh khủng anh em ạ. Ok. Thì bây giờ thì vào gọi là thực chiến luôn nhá. Đấy, đây.
Thôi bây giờ mình sẽ thử cầm một bộ bình thường trước đi. Bình thường anh em gọi là có pixel đúng không? Kể cả anh em có hàng xịn như pixel nhá, xong rồi anh em đánh với một ác khác nhá. Đấy. Ở đây thì không có ấy rồi, không có cánh bão rồi, thì cầm tạm một cái cánh khác đi, một cái cánh né cũng được nhá. Đấy, một trong ở đây thì cánh né là cũng ok. Đấy, một con thú cưỡi khác cầm báo đi nhá. Nếu mà bình thường anh em cầm báo đánh thì nó cũng không ok lắm. Bình thường mà đánh nhau với cung ấy thì anh em cầm một cái xe nào đấy bút khiên cũng được nhá, một cái xe bút khiên như con chim này cũng được. Đây nhá, ví dụ cầm thử bộ này nhá để đánh nhau với ác của mình đây. Đấy, ác mình thì cũng để sẵn gọi là thủ dìu rồi nhá. Kháng bạo thì 3200 thôi, bởi vì là tầm này cuộn hơi thấp này. Đấy, giảm tác dụng phản kích 79% nhá, bỏ qua phản 71% nhá anh em nhá. Đấy, để một ác gọi là như thế này thôi, để xem là nếu mà bình thường thì đánh nhau là nó như thế nào, và sau khi dùng đồ mới thì như thế nào nhá anh em nhá. Đấy, chém phát đầu tiên nói chung là cũng được tầm 40% này. Đấy, ok, cái con xe mà chim ấy thì là cũng khá là ổn đấy. Mình cũng đang thủ cái xe đấy nhá anh em nhá. Đấy, ok, đích này thì cũng sau khi chém cũng gần chết rồi nhá. Ok, đấy, chết luôn anh em ạ. Dùng một set đồ gọi là có đam bình thường là chết luôn nhá. Đấy, ok chưa? Nhưng mà khi sang dùng set mới nhá, cái set mới nếu mà anh em chỉ dùng mỗi thần khí thôi thì nó không ấy đâu, nó cũng không căng đâu nhá. Anh em phải đi cùng cái xe của nó, để tí cho anh em cùng xem nhá. Đấy, phải đi cùng cái xe của nó. Đây, đấy, cái xe thì nó có lớp khiên màu xanh này. Đấy, ok chưa? Nói chung là cứ 12 giây nhé anh em nhé. Cái này thì chỉ cần trong 12 giây mà anh em không bị sốc chết thì gần như là anh em sẽ thắng trận này rồi. Cũng không thiếu đa và cũng không thiếu tanh nhá. Đấy, này là cứ xịt một phát là full máu nhá anh em nhé. Cứ một xịt là full máu. Đấy, nó hồi máu theo lượng đam anh em gây ra. Đấy, nhưng mà trong thần khí nó chỉ ghi là hồi 20% máu tối đa thôi. Nhưng mà tại sao anh em thấy là mỗi lần chọc một cái nó hồi full cây luôn anh em ạ. Đấy, để tí ra cho anh em xem cái tương thích nó nhé. Đấy, anh em thấy chưa, cứ một xịt là full cây nhá. Đấy, càng về sau nó càng kinh nha bạn. Cái vấn đề của anh em làm nó chính là không để bị chết sốc trong cái thời gian 12 giây thôi. Đây, bởi vì ở đây là mỗi mình 1 giây, nhưng mà trong trận đấu thì anh em phải nhìn thấy là 12 giây. Ở đây 12 giây nhá. Thế thì trong trận nó cũng phải bị chậm hơn đấy, nó kiểu bị delay kiểu gì ấy nhưng mà chắc cũng phải tầm 13 giây đấy. Đấy, đấy, thì cái này cái xe này nó có cái dọc tăng 40% sát thương cuối cùng nhá của bản thân này, nó là một cái khá là ngon này. Xong rồi lại còn tăng tất cả hiệu ứng hồi phục thêm 60% anh em ạ. Đấy, mỗi 12 giây nhá, nên là nó sẽ luôn trùng với cái thần khí anh em ạ, luôn trùng với thần khí, nên là nó gọi là vừa xịt đau này, vừa hồi máu nhiều chứ phải đi cùng cái này, cái con xe này anh em nhé. Đấy, thì nó mới hồi một phát thì nó mới gọi là full cây được nhá. Còn anh em mà bỏ cái này ra mà anh em thay cái khác vào đây, thay vào cho anh em nhá, thì nó vẫn gọi là xịt đau, nhưng mà nó không còn ấy nữa, không còn gọi là hồi máu căng nữa nhá. Đây, để thay cho anh em vào xem này. Đấy, anh em có thể thấy là thay một cái thần khí coi như là pixel bị sủng ra cái thì thắng mà vẫn full gây máu nhá anh em nhé. Đấy, chủ yếu là anh em bui để trong cái khoảng thời gian mà đợi cái thần khí 12 giây nó trưởng ấy thì anh em không bị chết. Anh em thấy gọi là đấy, trận này thì hút máu thấp hơn hẳn chưa, đã đến 1 phút rồi mà hút máu này. Đấy, nó cũng chỉ được tầm tối đa là 20% máu đấy thôi. Ok chưa? Đấy, phải đi cùng xe thì nó mới ảo diệu nhá anh em nhá. Đấy, cái này thì nhược điểm của set này chỉ gọi là gặp những ác khỏe hơn được chiến một xíu ấy, thì xong rồi họ chơi kiểu
mắc đam ấy, ví dụ cung kiếm mà nó cầm kỹ năng đam nhiều ấy thì họ sốc. Nói chung là để anh em mà bị chết trong 12 giây là anh em ấy nhá, là anh em đi luôn. Ok chưa? Đấy nhá, thử đánh với ác ở bên trong server lại đi. Đấy, thì ác này cũng đang để thủ dìu, giảm sát thương phản kích 60%. Ok chưa? Nói chung là cũng không thủ mắc dìu như mình, nhưng mà để đánh thử nhá. Đây, đấy, nếu mà anh em gọi là để chết nhanh quá nhá, để xem cái nick bên này thì sẽ có đam hơn cái nick kia của mình nhá. Xem là nếu mà để anh em đấy, dìu thứ nhất là nó hồi chiêu khá là lâu anh em ạ. Đấy. Này, đam bị trả ngược rất đau nhá. Cái này là vốn dĩ bình thường thôi này, không kịp xịt phát nữa là đi nhá. Đấy, may xịt được phát này. Nhưng mà xịt được phát này đam nó không căng thì anh em hút này cũng chưa được căng nhá. Đấy, phải gọi là đam nó cũng phải hút máu theo đam của anh em nữa. Đấy, ui, tí chết chứ anh em chứ. Anh em thấy chưa? Đây. Đấy, nó xịt mấy quả, nói chung là ảo giác luôn đi chứ. Bình thường mà cầm ấy, nói chung là bình thường thì làm gì có cửa với đấy anh em ấy. Làm gì có cửa với cung với cả kiếm này. Lại còn kiếm đánh dìu thì nói chung là dễ hơn cung đánh dìu nhá. Đấy. Nói chung là cứ trắng máu là xịt một phát đấy, tầm 60% máu nha anh em nhá. Đấy. Đây là ngang lực, nói chung là solo cực kỳ khỏe luôn anh em ơi. Nếu mà anh em gọi là tối ưu được nhá anh em nhá. Đấy, ok. Nói chung là mình lên một cái giáo án gọi là cũng chill chill vừa giải trí cho anh em ơi. Đấy, cái nick này mà mang vào trong danh này thì cũng không đánh được ác nào đâu nhỉ. Bây giờ tìm trong này tìm đối thủ khó lắm anh em ơi. Tầm kiếm máu tầm K3, K4 đổ lại thì hơi ít ác ấy. Máu tầm 2000 này thì tầm bay của nick này thì không thể đánh được nha anh em nhé. Đấy, 1009 thì cũng khó này. Đấy nha, ví dụ đánh với mấy cái ác mà đam họ để đam to to xem nhá. Ở đây là sẽ đánh kiếm của họ ở sao ấy. Đây, nói chung là tầm này kiếm đối thủ mà để đúng set cho anh em test thì khó quá anh em ạ. Thế nên là thôi nhá. Đấy, anh em chỉ cần thấy độ khác biệt khi dùng các thần khí cũ đấy cho con dìu này và bộ thần khí mới đây. Đấy, cái anh em bỏ cái cánh này đi thì vẫn chơi ok đâu nhá. Đấy, anh em thích chỉ cầm dị tinh luôn, dị tinh thì vẫn ok. Bởi vì tại sao là vì nó phải cần thời gian để anh em tích được cái thần khí nhá, để cho nó xịt đau nhất có thể. Thì dị tinh là một cái gọi là phòng thủ ở tầm 30 giây đầu, ok, giúp anh em đỡ bị chết sốc nhanh quá nhá. Đấy, thì lúc đấy thì khi đủ nội tại ở thần khí rồi thì anh em bắn đau rồi thì là vẫn ok thôi. Đến lúc đấy là cũng dứt điểm được rồi, cũng không cần hiệu ứng của cánh nữa rồi. Đấy, dùng được nhá anh em nhá, không thì cánh né, nói chung là rất nhiều cánh luôn. Đấy. Đấy, tầm này thì chỉ hiệu ứng của thần khí và xe nó gánh là xong thôi anh em nhé. Đấy. Cứ 12 giây phải sống là được anh em ơi. Đấy, cứ một xịt full cây là được. Đấy, kinh chưa? Ok chưa? Đấy nhá anh em nhá. Ok, thì anh em nào xem đây nhớ để lại cho mình một like, một subscribe nhá. Và anh em nào cần fix ác hoặc là chuyển hệ gì đấy thì nhớ liên hệ qua mình nhá. Ok, chào tạm biệt tất cả anh em.